buổi sáng các bạn. Mình đang ở câu cá nè. Coi nè, mặt trời lên đẹp không? Wow. Đó, cá mồi bơi quá trời luôn. Có con thằng nó đang cá câu cá đù trắng nè, giục xuống là dính nè. Mà mình có nhiều quá rồi, không cầu cá đó nữa. Đó, thấy không? Nó dùng mồi giả nó giục thôi cũng dính nữa. Dễ dàng luôn á. Hồi nãy mình chạy một chài mà dính 20-30 con luôn á. Ok. Con nào mới muốn ăn nè. Ăn ta. Come on baby, eat it. I know you want it. Oh my goodness, các bạn coi này, một chài nè, thấy không? Một chài một. Cá quá trời cá luôn nè. Bỏ vào đây. Trời đâu mày. Rớt rồi. Watch out, không? Mờ lệnh đây. Ok, tiếp tục. Cá dính rồi, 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 dính rồi, dính rồi. Cá nào, cá nào, cá nào baby, come on. Cá lớn, cá lớn. Wow, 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 wow. Chạy đi. Wow, wow, wow. Đừng có dướng.
Wow, ra đi. Wow. Lên đi. Qua đây. Qua đây đi. Wow, cá bứng rồi. Qua đây cái đã. Qua đây có thấy. Ok, cần lên rồi. Almost up. Bung red, bung red. Wow, big one. Beautiful red. Beautiful. Okay. Okay. Get in here. Oh my God. Swallow it. Okay. All right. Got him. Tore up my line. Wow. Đây nè bạn ơi. Wow, look at this. Woo. Ooh. Right there. Cán nữa. Dính rồi. Dính rồi. Xuống đây nha. Wow. Mồi quá trời đây luôn. Con này cá bự hay cá nhỏ đây? Không biết sụ lớn hay là sụ vừa nữa. Wow. Con này ok á. Slot á. Wow, cũng bự á. Bơi vô đây mày. Mạnh dữ vậy. Wow, con mạnh quá. Wow. Strong. Cá còn mạnh quá. Fish still so strong. Eesh. Okay. Okay, baby. Get in there. There you go. Got him. Ê vô đây. Ây da. Vô. Dính rồi. Oh man. Wow. Thêm một con nữa nè các bạn. Thấy không? Wow, để mình chỉ cho. Ôi trời ơi. Đó con này. Wow trời ơi. Đó. Con bên này mới dính nữa nè. Cũng khủng lộ luôn nè. What's up, man? Throw him out there, man. Huh? Lot of red. Huh? You mean like stingray? Redfish.